Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Fit. Ở đây là một cái laptop Dell, mã máy là Dell Precision 5560. Rồi để biết cái máy này bị gì, mời cả nhà cùng mình đón xem nhé. Và bây giờ mình sẽ tiến hành test máy ha. Thử kích nguồn. Xem máy có lên hình hay không. Ok, có lên hình. Dòng máy này là Core i7 lần cả nhà. Mình xem có thay đổi gì không. Máy này là bị tình trạng bị treo logo nha cả nhà. Giờ mình sẽ ấn nút nguồn cho tắt nguồn. Vậy mình sẽ tiến hành tháo máy ra. Máy này còn nguyên tem nha. Giờ mình sẽ tháo tem ra. Và cái máy này sử dụng là con ốc sau. Sẽ tháo toàn bộ những ốc ở sau đít máy nha. Mình sẽ tách mình lấy ra nha. Trong dòng này cũng cao cấp nên mình cũng phải tháo hơi kỹ nha cả nhà. Do cái này có dấu cắn mớp sẵn nha. Vỏ nhôm kim loại. Hoàn toàn lấy được cái mặt đê ra. Giờ mình sẽ tháo M2 ra. Để mình cách ly ra trước. Xem có vấn đề ngay vị trí M2 hay không. Và bên đây một cái nữa mình sẽ tháo ra luôn. Sử dụng hai cái M2. Bây giờ mình sẽ mở nguồn. Xem có khác biệt gì không. Sao mình tháo M2 ra lại không lên hình. Báo đèn chớp chớp ở đây. 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 cam và 7 trắng. Mình sẽ kích nguồn lại. Ok, máy đã lên hình. Xem có thay đổi gì không. Hình như vẫn như cũ cả nhà, vẫn còn treo logo. Sẽ đo cái nguồn cơ bản xem như thế nào. Tìm chỗ mát. Đây là đường 19V. Từ pin là 10V. Từ pin lên là 10.6V. Mình sẽ đo kiểm tra. Đây là 3V3. Cuộn đây là 5V. Đây nguồn Win 2 cho card màn hình 0.8 0.8 0.8. có nguồn như treo logo. Đây là chip nó nóng thất thường cả nhà. Chipset này là nó nóng hơn bình thường. Dòng này nóng dữ thiệt. Đây, quẹt nó ngưng tắt rồi. Xem nó có lướt được hay không. Sao giờ bị âm màn hình rồi cả nhà. Cái chữ đeo nó mờ mờ nằm ở trong nè. Không biết quay cả nhà có thấy được hay không. Em ấn nút nguồn để mở lại xem nha. Hiện tại nó bị âm hình rồi nè. Vẫn treo logo nhưng mà bị âm hình. Mở nguồn lại. Đã lên hình lại. Vẫn là treo logo. Nguồn cơ bản là tương đối ok. Bây giờ mình sẽ thử từng cây gam này xem như thế nào. Ấn nút nguồn cho tắt.
Tắt máy mình sẽ tháo một thanh gam ra nha. Lấy một thanh ra. Sau đó mình kích lại nguồn. Lên hình nhưng vẫn treo logo. Rồi mình sẽ ấn tắt nguồn tiếp. Sẽ tháo cái gam này ra. Và mình sẽ lấy cái gam hồi nãy ban đầu bên đây. Mình sẽ gắn qua đây. Để mình loại trừ xem có vấn đề gì về gam hay không. Mình sẽ kích nguồn. Lên hình. Vẫn còn treo logo. Bây giờ sẽ rút cái cục pin này ra. Cách ly đường nguồn pin. Và em kiểm tra xem con BIOS nằm đâu. Giờ trước tiên em sẽ tìm BIOS em làm loại trừ trước. Dòng này quá nóng, nhiệt độ rất là cao. Vị trí BIOS không có nằm ở ngay vị trí này. Không biết chiếu tản nhiệt này có hay không. Khả năng là nằm ở phía bên mặt bên kia của cái mainboard. Giờ em sẽ tháo cái tản nhiệt ra trước xem ha. Xem BIOS có nằm mặt này hay không. Tháo ốc của tản nhiệt ra. Đây luôn. Đây có một con nữa. Sau đó em sẽ dặn ốc của tản. Nhấn nhẹ tản lên. Vị trí của BIOS là nằm bên bề mặt bên kia rồi cả nhà ơi. Cái dùng cáp màn hình này phải thật là kỹ nha cả nhà. Kỹ mới được. Ba cuộn này là cấp nguồn cho Vega nè. Những cuộn này là cấp cho nguồn CPU nè. Đối với cái lỗ này mình cũng nghi ngờ BIOS là 50%. Thì cái nào đơn giản mình sẽ làm trước ha. Khi nó lên hình thì mình nghĩ tất cả nguồn CPU, nguồn card đã có rồi. Thì trước tiên mình sẽ tháo pin ra. Dưới cục pin phía dưới này là vặn con ốc trắng. Mình nói để mình nhớ luôn. Và phía trên đây là ốc đen. Sau đó mình sẽ nhóm lấy cục pin ra, vướng cái keo dán nè. Mình sẽ mở ra nha. Với con tem này thì là có ốc và chắc rồi. Sẽ mở con tem này ra. Phía dưới đây luôn. Mình coi coi. Chỗ này thì chỉ là dắt cáp thôi. Mình sẽ mở cáp ra luôn. Phía này có cái ngàm nè. Sẽ mở ngàm ra, sẽ lấy cáp ra. Cáp fan mình sẽ mở lại luôn. Đây là cáp lo. Sẵn mình sẽ tháo ra luôn. Cáp chuột và cáp bằng phím thì nó có thể là nó qua cái cổng cáp này cả nhà. Đây là cái bo chuyển đổi nè. Giờ mình sẽ tháo ốc của cái jack cáp màn hình này trước nha. Tháo mấy máy này cũng hồi hộp cả nhà. Nên phải nhẹ nhàng mới được. Mở cáp lên. Phía bên đây.
Cái đây là cái bát màu đen nè, mình xem có cần mở hay không. Bắt buộc phải mở ra luôn. Máy này sử dụng quá nhiều loại ốc nên cả nhà tháo cũng để ý ha. Đây là hai con ốc đen nhỏ nè. Mình sẽ nhóm mình để vậy ha. Tiếp theo đó mình sẽ tháo toàn bộ những con ốc hết. Đây mình sẽ lấy cái pan ra luôn. Vị trí bên đây còn một con ốc. Ốc này nó vướng với cái nắp chụp này, thì mình gỡ cái nắp chụp này ra trước. Sau đó mình sẽ lấy cái pan lên, tiếp tục mình vặn ốc, ốc main board, nắp chụp cáp anten wifi, mình tháo dây cáp anten wifi ra luôn. Ốc main tháo tiếp. Chân ốc này nó quá nhỏ cả nhà ơi, rất là nhọn và nhỏ. Mình sẽ đổi cái vít nhỏ ha. Vít này vậy mà cũng không vừa nó luôn. Đầu vít này ok. Kiểm tra xem vị trí ốc còn đâu hay không. Bên đây còn cáp kết nối nè cả nhà. Sẽ mở dắt cáp kết nối này lên. Và phía dưới cáp này lại còn một sợi cáp nữa. Tháo ra xem có ốc gì không. Cái bát này nó dính liền với phía bên đây nữa nè. Bên đây mình sẽ tháo ra luôn xem có ốc không. Đây, chỉ còn một con ốc nữa nè. Chấm nhẹ men xem. Hoàn thành, mình đã lấy được cái main board ra ngoài. Đây, vị trí là con BIOS của main board đây. Và vị trí bên đây là BIOS của cái card màn hình. Mình sẽ lấy cái máy chép BIOS của mình ra, kết nối với máy tính của mình. Mình sẽ mở phần mềm chép BIOS của mình lên. Và mình chọn 25 flash. Sẽ lấy cái đế chép BIOS của mình. Kết nối vào máy. Mình sẽ đọc BIOS này ra nha. Kết nối đế BIOS vào BIOS. Chọn Read ID. Xem có nhận dạng được hay không. Không nhận dạng được. Mình kết nối lại. Đã nhận dạng được BIOS rồi cả nhà ơi. Giờ mình chọn Read nha. Đã hoàn toàn đọc xong. Bây giờ mình chọn Save. Mình chọn Save vào. Sau khi save xong mình mở thư mục lên. Đây là file BIOS nha cả nhà. Đây dung lượng là 32 MB. Sau đó em sẽ truy cập vào trang web Dell. Đây em đã truy cập sẵn nè. Và em đã nhập đúng cái thông số của máy, số series của máy. Bây giờ em sẽ chọn tìm driver. Mục này em chỉ chọn là BIOS thôi. Em xem BIOS nó có bao nhiêu phiên bản. Em xem bên mặt máy là date bao nhiêu. Đây là date 2021 nha cả nhà. Em sẽ đào cái bản 2021. Em lấy cái bản cao nhất của 2021 ha. Bản bản là 1.6.2. Rồi em chọn download. Em đưa vào chung một cái thư mục của mình. Em đặt tên thư mục này là 1.6.2. Chọn save vào. Đây, tập tin em mới tải về.
Bây giờ em sẽ mở phần mềm lên nha, chọn vào BIOS để em mở to ra, rồi em chọn vào Dell, chọn vào cái phiên bản mình vừa mới đào về nè, này bản E đây, và phần dưới đây mình sẽ chọn vào cái file BIOS của mình mới đọc đó, mình mới sao lưu nè, đọc. Mình chờ trong giây lát cho phần mềm nó dò thông tin BIOS đây để mình chép coi thử được chưa. Đó, chưa được là nó dò chưa xong. Được rồi đấy. Rồi em chọn repair BIOS luôn, sau đó em chọn repair. Quá trình repair đang diễn ra, đang ép chắc SE đây, phần mềm đã dò ra đây. Đây là cái Dell Reaction 5560 và phiên bản của nó là ngày 9 tháng 7 năm 2021. Nãy mình đau là bản 2021 là đúng rồi ha. Đây những dòng ngáy tương đương đây, Dell XPS đây. Cái này là phần mềm nó tự động chọn cho mình, thì em cứ chọn vào select thôi. Đây, nó báo sell đo, vậy là đã repair thành công. Rồi tiếp tục em sẽ liêm BIOS này luôn. Em đưa lại cái file BIOS vào, file BIOS repair đây, xem phần mềm nó có nhận dạng được hay không. Phần mềm nó không tìm thấy rồi, thì mình sẽ chọn cái đường dẫn luôn, đường dẫn vào cái thư mục mình và mình chọn file mi luôn, xem coi nó ép được hay không. Rồi, bây giờ mình sẽ chọn custom, chọn Z, Z. Báo config là đã hoàn thành nha cả nhà. Đây là cái file mi của mình đây, gb sạc mi. Rồi giờ mình sẽ đưa file này lại cho đọc lại một lần nữa xem có đúng hay không. Ok, nó báo config giờ đã thành công nha cả nhà. Thì bây giờ em sẽ chép file BIOS này, chọn open, em chọn cái file này, file mi của mình nè, rồi chọn vào, chọn ghi. Quá trình ghi đã thành công. Giờ mình sẽ tạm thời gáp cái main này vào để mình test thử xem như thế nào. Giờ mình sẽ kích con thử xem như thế nào nha. Này con BIOS mới mình mới build vào mi thì cũng có thể là nó lên hình cũng hơi lâu. Mình chờ xem thế nào. Nhắn cái lên liền cả nhà ơi, xem có thay đổi gì không. Ok, lướt ra rồi cả nhà ơi, lướt qua rồi, lướt qua rồi, bút rồi, bút coi, bút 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 bút. Như có lẽ là đang reset lại, thì do nãy là mình liêm BIOS. Chính xác, đã lên hình, đã lên hình. Để mình xem em ấy có boot được vào thiết bị boot hay không, có qua được cái logo hay không, cho nên giờ mình thấy reset là đã có hiệu quả rồi đó. Ok ok cả nhà ơi, tại vì là boot qua rồi. Bây giờ mình sẽ tắt, mình xem máy này có cổng USB hay không, hay là chỉ có Type-C hay thôi. Máy này hoàn toàn chỉ Type-C thôi cả nhà ơi. Rồi vậy là tương đối đã ok nha cả nhà. Thời gian hiện tại bây giờ cũng là 1 giờ sáng cả nhà ơi, nên cái giọng nói mình giờ đã khàn và đã yếu hơn thấy rõ rồi. Bây giờ mình sẽ nhấn F2 vào BIOS nha. Ok, máy đã boot qua mức được rồi cả nhà ơi. Đây, chuột thì dùng ok rồi đây. Và đây là dòng Core i7 theo 11. i7 theo 11. RAM cây này thì 16GB. Rồi mình sẽ tìm kiếm mới chỉnh cái chế độ mà clip cho cả nhà xem ha. Thường thường nó nằm trong một power nè. Power. Và mình sẽ kéo xuống nha. Đây, chế độ clip cho cả nhà. Clip width. Đó, cả nhà là tắt cái chế độ này đi giùm mình.
là mỗi lần chúng ta mở cái màn hình này ra là nó không có còn tự động mở máy nữa. Mỗi lần chúng ta nhấn cái nút nguồn này nó mới tự động mở máy. Còn để chế độ này thì chúng ta tự mở màn hình lên thì máy nó tự động nó sẽ mở. Vậy là được nha cả nhà. Vậy mình chọn sẽ apply để sao lưu lại. Ok, và chọn exit thôi. Rồi, vậy đã hoàn thành nha cả nhà. Giờ mình sẽ chờ cho nó boot lên hình lại đàng hoàng rồi mình mới tắt nguồn. Chứ mình không nên là tắt ngang nha, tắt ngang nó sẽ ảnh hưởng tới BIOS nữa. Ok, vậy là mẫu phát rồi cả nhà ơi. Vậy mình sẽ tháo cái jack pin ra và mình ghép lại thành một cái máy hoàn chỉnh nha. Rồi, vậy là máy Dell Precision 5560 này tình trạng là treo logo, nguyên nhân là lỗi BIOS nha cả nhà. BIOS mình đã fit thành công 100% nha. Nếu cả nhà xem video này thấy hữu ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like nha. Còn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Rồi, quay lại máy thôi, gáp hoàn chỉnh. Mình sẽ kích nguồn nha. Xem có boot nhận ổ hoặc vào Win hay không nữa. Những dòng máy cao này Limi BIOS hay là tình trạng là không nhận ổ M2 lắm. Ok, quay vòng vòng vậy đã nhận rồi cả nhà ơi. Vậy mình đã sửa hoàn thành cái laptop Dell Precision 5560 này nha cả nhà. Ok ok, good nha cả nhà. Vậy bây giờ mình chỉ còn test máy và gắn lại cái mặt D của máy thôi. Và ngày mai liên hệ với anh em và báo giá cho anh em. Có thể là cái Win này lỗi rồi. Hoặc BIOS mình sửa lại á thì nó nhận chế độ SATA khác. Bây giờ mình sẽ vào một lần BIOS một lần nữa để mình xem coi chế độ SATA đang chế độ gì. Đây, một này là to nè, đây đang là mở red. Giờ mình chuyển về AHCI ha. Rồi chọn Z, chọn apply. Ok, cho solo vào phần boot rồi xem thấy ổ không. Đây thấy được 2 ổ nha cả nhà. Đây là một ổ Midron 512GB và cái ổ này Kingston cũng là 512GB. Rồi ok, và 2 ổ M2 đều nhận đủ hết, đều có dung lượng là 512GB hết. Rồi buồn ngủ quá cả nhà ơi, mệt rồi cả nhà ơi. Vậy bây giờ em sẽ ốp máy và đi ngủ nha. Ok, bye bye cả nhà.